Hoàng Trúc Shop xin chào toàn thể các bạn nhé. Thì hôm nay giới thiệu các bạn đấy, đây là bộ đề nổ nút bấm bằng nút bấm Start Stop cho các loại dòng xe hơi các bạn nhé. Đấy thì ở đây mình sẽ giới thiệu cho các bạn hai bộ. Đấy, bộ bên này đấy là sẽ là bộ đề nổ PK các bạn nhé. Thì ở đây mình giới thiệu bộ PK trước nhé. Thì với bộ PK ấy, thì nó có đầy đủ các phụ kiện như bao gồm nút bấm này, đấy, hai anten này, đấy, dây điện thì đồng nguyên chất rất là to các bạn nhé. Đấy thì đây là sách hướng dẫn sơ đồ là đương nhiên rồi, có sơ đồ chi tiết cho các bạn luôn. Đấy, vẽ bằng sơ đồ cho các bạn đầy đủ luôn. Đấy thì đây là máy các bạn nhé, máy chủ này và hai cái remote các bạn nhé. Thì ở đây ấy thì với cái tính năng của cái bộ đề nổ PK này ấy thì nó có các tính năng bao gồm như thế là bấm remote, bấm đóng cửa mở cửa là đương nhiên rồi, bấm mở cốt sau nhá, bấm đóng cửa mở cửa chính hai bên nhé. Đấy, rồi là nút tìm kiếm xe trong bến bãi nhé. Đấy thì ngoài ra thì các tính năng cơ bản đó thì chắc hẳn là các bộ đề nổ thì nhiều bộ có, nhưng đây đặc biệt mà có một tính năng đó là tự động đóng cửa mở cửa khi mình rời xa xe các bạn nhé. Tức là sao? Cái bộ này ấy nó sẽ cho phép các bạn là khi các bạn không cần phải cầm remote để bấm đóng khóa cửa hay bấm mở cửa, mà các bạn chỉ cần rời xa xe 3 mét thì xe sẽ tự động chốt cửa, đấy, chốt khóa cửa cho các bạn. Và khi các bạn lại gần xe, xe sẽ tự động mở cửa cho các bạn. Điều này ấy thì giúp cho các bạn ấy là tránh được các cái tình trạng như thể khi mình quên không bấm khóa xe, đấy thì đôi khi là sẽ bị mất mát đồ đạc trong xe, đúng không ạ? Đấy thì cái bộ này sẽ giúp cho các bạn là các bạn không cần phải lo đến chuyện phải bấm khóa xe. Đấy thì khi mà cái khóa xe nó tự động chốt cửa thì các bạn ở xa các bạn vẫn có thể bấm mở cửa được bình thường thôi. Đấy, nhưng mà đặc biệt khi các bạn xuống xe các bạn chỉ cần đóng cửa lại và các bạn rời đi, đấy, xe sẽ tự động chốt cửa. Và khi các bạn lại gần, xe sẽ tự động mở cửa các bạn nhé. Ngoài ra ấy, có tính năng là chống trộm cho các bạn. Ví dụ như là khi các bạn lại gần xe thì mới có thể bấm đề nổ được, còn khi các bạn rời xa xe thì sẽ không thể nào bấm khởi động được xe các bạn nhé. Đấy thì các tính năng cơ bản khác thì nó đầy đủ hết, ví dụ như là bấm đề nổ từ xa này, hay là tìm xe bến bãi, bấm mở cốp sau, vân vân. Thì các tính năng này cơ bản thì đều có đầy đủ hết các bạn nhé. Đấy thì đây với cái bộ PK này thì nó là một bộ hoàn chỉnh về đầy đủ các tính năng. Đấy rồi chúng ta sang cái bộ mẫu loại thường các bạn nhé. Cái bộ mẫu loại thường này ấy thì nó cũng tương tự như cái mẫu PK, nhưng nó khác nó sẽ không có cái tính năng đó là không có tính năng tự động chốt cửa các bạn nhé. Đấy thì với cái bộ mẫu loại thường này ấy thì nó sẽ cũng có các tính năng như là bấm đóng cửa mở cửa, tìm xe bến bãi, bấm mở cốp sau. Đấy, dây điện thì cũng là lõi đồng nguyên chất rất là to các bạn nhé. Đấy, nút đề nổ và bộ trung tâm. Đấy thì sơ đồ hướng dẫn đâu lắp thì đương nhiên rồi. Đấy thì với cái bộ loại thường này ấy thì nó sẽ không có cái tính năng là tự động chốt cửa. Đấy, cho nên là đây hôm nay mình sẽ lấy ra hai cái bộ, mình phân tích hai bộ cho các bạn. Đấy thì hai bộ cho các bạn để các bạn có thể là biết được là bên mình sẽ phù hợp loại nào các bạn nhé. Đấy thì theo như mình ấy thì rất nhiều các bạn xe và kể cả như mình ấy thì với cái mẫu PK này ấy thì nó sẽ hoàn thiện hơn, nó hoàn chỉnh hơn. Đấy, đặc biệt là các bạn sẽ không cần phải nhớ là khi bước xuống xe là không cần phải nhớ là phải bấm đóng cửa hay mở cửa, mà tất cả nó sẽ là tự động các bạn nhé. Đấy thì khi mà thời tiết nắng nóng thì chúng ta có thể là bấm đề nổ từ xa. Đấy, đề nổ từ xa thì các bạn cứ bấm nút đóng cửa hay nút mở cửa đây, các bạn cứ bấm giữ cho mình khoảng 3 giây thì xe sẽ tự động đề nổ từ xa nhé. Đấy thì với các ngày nắng nóng thì ta có thể sử dụng được tính năng đề nổ từ xa, còn cái tính năng tự động chốt cửa mở cửa thì nó quá là ok rồi, đúng không ạ? Đấy thì bạn nào đang xem cái video này đồng nghĩa vấn đề là sản phẩm bên mình vẫn đang bán và phân phối trên toàn quốc các bạn nhé. Đấy thì bên mình ấy thì là ship hàng toàn quốc. Đây, bạn nào mà đang còn thắc mắc về sản phẩm, cần tư vấn về sản phẩm và cần mua sản phẩm, các bạn alo trực tiếp cho mình theo số điện thoại hoặc số Zalo này các bạn nhé, là 0986 488 111. Đấy thì bên mình ấy là hỗ trợ là ship hàng toàn quốc cho các bạn. Đấy thì các bạn nhận hàng tại nhà các bạn nhé. Đấy thì có sản phẩm thì có sơ đồ lắp đặt đàng hoàng. Đấy, bạn nào về mà tự lắp mà chưa hiểu lắm thì có thể là gọi trực tiếp, alo trực tiếp cho mình, bên mình sẽ hướng dẫn cho các bạn cách lắp nhé. Còn nếu mà nhiều bạn chẳng hạn như là mua về có thể chẳng hạn như là mang ra các cái thợ mà chuyên sửa điện ô tô. Đấy thì các thợ chuyên sửa điện ô tô các bạn nhé, thì chỉ với 50.000 hoặc 100.000 người ta chỉ lắp khoảng 30 phút là xong các bạn nhé. Đấy thì nó rất là thuận tiện thôi. Đấy, còn bạn nào mà tự lắp thì cứ alo trực tiếp cho mình sẽ hướng dẫn các bạn nhé. Đấy thì bên mình thì ship hàng toàn quốc, nên bạn nào có nhu cầu muốn mua sản phẩm thì các bạn nói cho mình cái sản phẩm các bạn muốn mua. Là bộ này, bên này là bộ loại thường các bạn nhé. Bộ loại thường sẽ không có tính năng tự động chốt cửa và mở cửa, còn mẫu PK này sẽ hoàn thiện đầy đủ các tính năng cho các bạn nhé. Đấy thì bên mình thì ship hàng toàn quốc, nên là bạn nào có nhu cầu mua sản phẩm cứ bấm trực tiếp vào số điện thoại 0986 488 111. Đấy thì bên mình ship hàng toàn quốc các bạn nhé. Đấy, ngoài ra bên mình đang có chương trình ưu đãi là miễn phí vận chuyển toàn quốc cho tất cả những bạn nào bấm đăng ký kênh và bấm like video. Vì vậy các bạn bấm đăng ký kênh ủng hộ mình các bạn nhé. Rồi, chào toàn thể các bạn.